gian mạng xã hội. Con thấy là rất vui, ý nghĩa và rất bổ ích. Con cảm thấy buổi hôm nay rất là bổ ích, có những lợi ích cho bọn con, những bạn học sinh khác ạ. Tôi là Nguyễn Huyền Thu, giáo viên tổng phụ trách đội của trường tiểu học Ngô Sĩ Liên. Sau khi được tham gia cái buổi trải nghiệm ngoại khóa tuyên truyền cho học sinh an toàn trên không gian mạng, thì đây là một buổi trải nghiệm rất là ý nghĩa, mang đến những cái kỹ năng an toàn cho học sinh nói riêng và cho trẻ em nói chung để an toàn trên không gian mạng, và kêu gọi toàn xã hội, gia đình và nhà trường trong việc chung tay bảo vệ trẻ em an toàn trên không gian mạng. Con là đại sứ an toàn trên không